Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ cho các bạn xem cái slime của mình nha. Đây là slime của mình nè. Có tới 3 hũ lợn. Thì mình sẽ bán nha. Đây là 3 hũ slime của mình. Hũ đầu tiên có tên là hũ slime sữa, slime sữa tươi. Slime sữa tươi nha. Đó, nó rất là dẻo luôn á các bạn. Thì khi mà các bạn nhận thì sẽ có cái cashew nha, và rất là đẹp luôn thì các bạn có thể thấy đó. Đó, nó nghe tiếng rất là to luôn đó. Và đây mình sẽ cho các bạn xem cái slide cận cảnh luôn nha. Đó, các bạn có thể thấy cái cục slide không? Đó, rất là đẹp luôn nè. Nó rất là đẹp luôn. Rồi nha, đó, cái này không phải sample nhưng mà vẫn phát được đó các bạn. Mình sẽ restock nha. Đó, restock cái đợt này rất là nhiều 3 hũ slime này thôi. Đợt sau mình sẽ review restock thêm nha. Thì có nhiều bạn hỏi thì mình chưa có tạo Facebook nha. Nếu mà bạn nào muốn mua thì hãy lại cái video trước của mình là video bán xé nguyên liệu làm slime. Thì các bạn sẽ thấy cái mình có để số điện thoại, thì các bạn bấm vào đó và các bạn mua hàng nha. Các bạn điện cho mình để đặt hàng nha. Nhưng mà ở shop mình thì sẽ là kiểu là xác nhận ba mẹ rồi mới được mua. Rồi đây là hũ tiếp theo. Hũ tiếp theo có tên là trứng chiên. Hũ tiếp theo có tên là sữa sòi nha. Các bạn có thể nói là sữa chuối cũng được, bởi vì nó có một cái màu vàng rất là dễ thương luôn nè, rất là cute. Mình rất là thích màu vàng này luôn á. Thấy nó gì nè, rất là đẹp luôn á, nó có thể giãn lắm luôn, nó rất là giãn luôn nha. Và tiếng thì rất là lucky nha, rất là lucky. Để mình một tí xíu nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ muốn coi cận cảnh cái slime không nào. Đây là cận cảnh cái slime của mình nha. Đó, bởi vì một tay cầm cái điện thoại để quay và một tay thì chơi slime, cho nên là hơi ức chế nha các bạn. Đó, rất là đã luôn á, cái này rất là mềm luôn các bạn ạ. Và bây giờ thì mình sẽ coi thử nó dẻo tới đâu nha. Bạn có thấy không? Đây là bong bóng của nó nè. Các bạn bớt to luôn các bạn, rất là to. Rồi nha, tới hũ tiếp theo. Hũ tiếp theo có tên là siro dâu. Đó, các bạn có thể thấy một cái màu dâu rất đậm nè luôn. Các bạn có thấy không? Rất là đẹp luôn đúng không? Đó, các bạn có thể mua nha. Thì cái slime này có giá là 10k nha. Cái slime có giá là 10k. Thì mua trên 80k mình mới mua trên 70k mình mới ship nha. Và đây là hột sam chuối hồi nãy, có giá là có giá là nhiêu ta? Có giá là 10.000 luôn. Nói chung là cái này cũng có giá là 10.000. Thì nếu mà các bạn mua nhiều mình sẽ tặng cho các bạn thêm nhiều đồ nữa. Extra không thì sẽ rất là ít đúng không? Mình sẽ tặng thêm quà đó. Yeah. Vậy nha, bye bye. Bye bye tất cả các bạn. Ngày mai hẹn gặp lại, mình sẽ quay thêm video để báo giá slime nữa nha.